của Gareth Bale. Vinicius Junior được giữ sức cho đấu trường Champions League giữa tuần tới với Bayern Munich nên chỉ được tung vào sân từ băng ghế dự bị ở trận đấu với Real Sociedad tại La Liga rạng sáng ngày 27 tháng 4 và anh đã cân bằng cột mốc của cựu danh thủ Gareth Bale. Tiền đạo Vinicius tiếp tục bùng nổ qua các giai đoạn với tốc độ chóng mặt và cuối tuần vừa qua anh đã có một trận đấu thứ 258 trong màu áo của Real Madrid, cân bằng thành tích của cựu ngôi sao. Gareth Bale cần nhấn mạnh rằng để có được 258 trận đấu, Gareth Bale mất tới 8 mùa giải ở Santiago Bernabeu. Còn với Vinicius, cầu thủ người Brazil chỉ cần 6 mùa giải để san bằng kỷ lục đó. Chân sút người Brazil là cầu thủ trẻ thứ 3 trong lịch sử Real Madrid cán mốc 100, 200 và 250 lần ra sân cho đội bóng Hoàng gia Tây Ban Nha. Chỉ có hai huyền thoại vĩ đại của Los Blancos đạt được những con số này sớm hơn là Vinicius là Raul và Iker Casillas. Ở độ tuổi 13, anh sẽ tròn 24 tuổi vào tháng 7. Vinicius đã trở thành thủ lĩnh trên mặt trận tấn công của Real Madrid sau sự ra đi của chân sút chủ lực Karim Benzema, người đồng đội tuyệt vời của anh trên hàng công kể từ khi Carlo Ancelotti lần thứ hai trong sự nghiệp tiếp quản băng ghế huấn luyện viên ở mùa giải 2021-2022. Mặc dù cân bằng thành tích ra sân của Bale nhưng xét về độ hiệu quả, Vinicius lại không thể bằng huyền thoại của bóng đá xứ Wales. Tàu tốc hành mang tên Bale trong quãng thời gian khoác áo Real Madrid đã có tổng cộng 106 bàn sau 258 trận ra sân. Thành tích này vượt xa Vinicius, người chỉ có 79 bàn, ít hơn 27 bàn. Tuy nhiên, phải nhấn mạnh rằng Vinicius không thường xuyên được lựa chọn trong những năm đầu sự nghiệp tại Real Madrid, khiến thành tích ghi bàn của anh kém hơn. Cụ thể, 3 mùa giải đầu tiên tại Bernabeu, cầu thủ người Brazil chỉ có 14 bàn sau 118 trận ra sân, nhưng có hơn một nửa vào sân từ băng ghế dự bị. Chỉ tới khi có sự xuất hiện của huấn luyện viên Carlo Ancelotti, cuộc đời của Vinicius mới rẽ ra một hướng khác khi anh được chiến lược gia người Italia tin dùng hơn so với Bale, người sa sút phong độ và thường xuyên chấn thương. 3 mùa giải dưới sự dẫn dắt của Ancelotti, cầu thủ tiếp quản áo số 7 huyền thoại của sân Bernabeu đã có 140 trận ra sân trên mọi đấu trường và anh đã ghi tới 64 bàn thắng, gấp 5 lần